Chào các bạn, rất vui được gặp lại các bạn trên kênh của mình. Đây là những đọt rau quế mà mình trồng được khoảng một tuần lễ rồi. Thì các bạn thấy nè, cây thì rất là xanh và đang trong giai đoạn phát triển rất là tốt. Thì để trồng được những chậu rau quế như thế này, thì cách trồng của mình là dùng những chậu nhựa tái chế và mình cắt ra để mình trồng. Và nước sẽ dẫn từ cái phần dưới chậu này đi lên, sẽ cung cấp độ ẩm cho cây và giúp cho cây phát triển rất là tốt. Và cách làm của mình là không cần tưới luôn các bạn. Để làm được những chậu như thế này, mình sẽ chia sẻ cho các bạn một cách trồng vô cùng đơn giản. Các bạn sử dụng bình nước suối 5 lít đã qua sử dụng. Sau đó chúng ta dùng dao rọc giấy cắt bình 1/3. Các bạn cắt xong thì mình sẽ lấy cái phần trên. Sau đó các bạn khoét lỗ. Với cách khoét lỗ trên nắp bình nước suối như thế này, để các bạn luồn những cái sợi dây nó có khả năng hút nước cao á, mình sẽ làm chậu không cần tưới. Ở đây thì mình dùng cái sợi dây này, xin miễn hút nước là được rồi các bạn. Xong rồi, vậy là chỉ trong tích tắc thôi là các bạn đã có chậu cây không cần tưới. Cách làm rất là đơn giản, mình có thể tận dụng những chậu nhựa tái chế trong gia đình nhà mình. Sau khi phần chậu đã chuẩn bị xong, các bạn chuẩn bị nước để chúng ta tiến hành giâm cành cây rau quế. Đối với rau quế, các bạn chuẩn bị sẵn một bó và nó không quá già và không quá non. Sau đó mình lặt bỏ bớt lá cái phần gốc để cho nó gọn gàng lại và bỏ vô nước để mình giâm. Thì với cách làm này mình cũng đã chia sẻ trên kênh rồi, các bạn xem thêm nha. Khi giâm cành cây đau quế như thế này thì các bạn sẽ đỡ mất thời gian chờ cây ra rễ khi mà mình trồng thẳng vào đất. Cái cách này nó sẽ nhanh hơn. Khoảng trong vòng từ 3 tới 4 ngày thôi là các bạn thấy những cây đau quế này sẽ ra rễ. Vậy là mình đã giâm cành xong rồi đó các bạn. Mình chỉ chờ cho nó ra rễ là mình đem ra mình trồng. Hôm nay là đã 4 ngày trôi qua kể từ cái ngày mình giâm cành những cái cây rau quế này. Thì hiện bây giờ các bạn thấy nó đã ra rễ rồi nè. Để mình mở lên cho các bạn xem. Rễ nhiều lắm các bạn. Rễ trắng tinh luôn. Thì có nhiều bạn nói là mình ngâm như thế này mình phải xử lý bỏ thuốc hoặc là cái loại gì thì nó mới ra rễ. Không có đâu các bạn. Các bạn cứ việc lấy nước sạch đó, các bạn bỏ vào và các bạn cứ làm giống như mình thì nó sẽ ra rễ thôi. Vì cây rau quế nó rất là dễ giâm cành. Nhiều bạn nói là tại sao mình lại giâm rễ cái cây rau quế này nó không ra được cái rễ mà nó bị hư, nó bị thối luôn. Thì mình có thể nghĩ là thứ nhất là do cái nhiệt độ chỗ các bạn nó quá lạnh. Do đó các bạn giâm nó rất là khó ra rễ. Còn mình thì cái chỗ mình thì nhiệt độ nó bình thường, có nắng mưa bình thường và khi mình giâm thì mình để trong mát chứ mình không có để ở ngoài nắng. Chỗ nào thiệt là mát mình để là ngày thứ tư rồi. Thì hiện bây giờ các bạn thấy rễ nó ra rất là nhiều nè. Và mình không có thay nước luôn các bạn, mình cứ để cái chậu nước là từ lúc mình bỏ vô tới giờ luôn đó. Cái chậu thứ hai mình cũng đã có giâm thêm để mình trồng. Các bạn xem nè. Vẫn ra rễ hết luôn. Thậm chí cái cây này nó có ra rễ nữa nè, mà nó ra rễ ít hơn chút. Còn mấy cây này vẫn ra rễ nhiều lắm. Đây các bạn. Do đó tỷ lệ khi mình giâm cành cây trong nước hầu như nó sẽ ra rễ hết các bạn. Khoảng chừng 3-4 ngày nữa thôi là nó sẽ ra rễ còn nhiều hơn nữa. Nhưng mà khi như thế này là mình đã trồng được rồi. Về phần chậu cây thì có thể cái phần này các bạn sẽ thay thế bằng những cái phần vải khả năng hút nước cao. Ví dụ như là khăn tắm hay là những cái loại vải mà nó có cái khả năng hút nước nhiều các bạn thay thế vẫn được. Còn mình thì mình sử dụng cái loại này. Còn về cái phần đổ ở chỗ này thì các bạn đừng có khoét ở tình trạng là chật quá. Nó ở trạng thái nó vừa thôi. Vì trên đây nó đã có phần đất nó chèn lại rồi. Để cho khả năng hút nước nó thiệt là cao lên. Thì lúc đó mình trồng cái cây mình vừa hút nước tốt mà trên đây đất nó lại ẩm ướt nữa. Nó sẽ tốt cho cái cây trồng của mình hơn. Rồi bây giờ mình chuẩn bị mình bỏ đất vào mình trồng thôi. Các bạn cho chất trồng vào. Có thể các bạn mua loại đất sạch cũng được các bạn Mình bỏ vào. Thì đất càng tơi xốp thì khả năng nó hút nước tốt hơn. Các bạn để cái phần dây này chính giữa.
Vì với cái cách trồng này sẽ giúp cho các bạn không cần phải tưới đâu. Sau khi đã đổ chất trồng vào xong thì cái phần rau quế chúng ta đã chuẩn bị sẵn và bây giờ chúng ta sẽ trồng vào. Thì các bạn thấy chỉ cần có ánh sáng hơi một tí thôi nè là nó cũng đã hơi héo héo rồi. Thì bây giờ chúng ta sẽ trồng vào. Thật sự ra rau quế nó rất là dễ trồng các bạn, nó không có khó. Chỉ dăm trong nước là nó ra rễ à. Nó rất là dễ trồng các bạn à. Thì lúc nào rảnh các bạn cũng nên làm những chậu rau quế để cung cấp cái nguồn rau sạch cho gia đình nhà mình. Vừa có rau an toàn mà mình vừa có những cái phút giây thư giãn nữa. Thoải mái lắm, nó nhẹ nhàng hơn. Thì khi đã trồng xong như thế này thì cái phần đất trên đây nè, các bạn tưới một lần đi để cho nó ẩm ướt hết luôn. Thì nó sẽ hút cái phần nước dưới đây lên thôi. Tức là trong lúc đầu thì mình phải tưới để cho nó giữ cái phần ẩm đất trong đây. Bây giờ các bạn sẽ phun nước tưới đều lên cây rau quế của mình. Và cái phần đất trong đây nè, các bạn tưới để cho nó có cái phần độ ẩm trước. Tưới nhiều hơn nha các bạn. Vì nó sẽ có phần độ ẩm là nó sẽ tốt cho cái cây của mình hơn. Khi nó đã có cái phần nước ở dưới nó hút lên thì lúc đó chúng ta sẽ không cần phải tưới nữa. Mà các bạn chỉ thấy khi nào nó hụt nước thì các bạn chăm lên thôi. Sau khi tưới mà nó đủ ẩm xong rồi, các bạn tiến hành bỏ cái chậu có nước nè. Tại vì cùng chai nước suối thì cái kích cỡ nó bằng nhau các bạn à. Rồi các bạn bỏ qua bên đây để chuẩn bị cho quá trình nó hút nước nha. Rồi, nhưng mà trong lúc trồng như thế này thì các bạn đừng có đem ra nắng liền. Đây các bạn xem nè. Cái mực nước nó nằm ở khúc này là vừa rồi. Các bạn đừng có để cho nó ngập lên trên tới cái phần sát cái miệng này. Nó chỉ nằm ở cái phần này vừa vừa thôi. Chứ đừng có để cho nó sát nó ngập lên cái phần cổ chai này là nó bị hư cái cây của mình nha các bạn. Rồi các bạn để ở trong mát khoảng từ 3 tới 4 ngày đi để cho nó an tâm. Rồi sau khi mà cái cây nó khỏe lên rồi, mình đưa ra nắng từ từ. Rồi sau đó mình cứ để ngoài nắng rồi mình cứ chăm nước thường cái phần này thôi. Thế là cái cây của mình nó sẽ phát triển. Đây là 2 chậu mà mình vừa mới trồng xong. Thì các bạn thấy cái phần nước ở đây nó bị đổi màu. Là do cái phần đất ở trên đây mình tưới nước thì nó sẽ theo cái sợi dây này, nó sẽ thẩm thấu xuống cái phần này. Thì cái sợi dây này nó có nhiệm vụ là nó luân chuyển nước từng quạt. Tức là khi trên đây nó quá khô thì ở đây nó sẽ hút nước lên. Và quá trình nó sẽ hút tiếp tục như vậy để giúp cho cái phần đất trong đây nó sẽ lúc nào cũng ở trạng thái ẩm ướt. Để cho cái cây mình nó phát triển tốt. Ẩm ướt nhưng mà không có ngập úng nha các bạn. Khi mà các bạn trồng thì các bạn nhớ đổ đất đừng có đầy cái miệng chậu này quá. Để các bạn dễ chăm sóc hơn. Các bạn nhớ khi mà mình chăm sóc những loại cây như thế này thì giai đoạn đầu là các bạn đừng có đem để ngoài nắng nha. Mình để ở trong mát, khi nào cây nó khỏe thì các bạn hãy đem ra ngoài nắng. Sau một tuần lễ trôi qua thì 2 chậu rau quế chúng ta đã trồng trong chậu, không cần tưới, đang phát triển rất tốt. Các bạn xem nè, những đọt non rất là nhiều. Và như thế này thì các bạn có thể thu hoạch được rồi. Đây nè các bạn, bên đây cũng vậy luôn. Rất là nhiều. Nhìn rất là xanh luôn. Và thường như thế này thì mình có thể sử dụng được rồi đó các bạn. Thì đối với việc trồng rau quế trong chậu mà không cần tưới như thế này thì các bạn lưu ý ha. Khi mà mình có đổ đất để mình trồng thì mình đừng có đổ đầy quá. Khi mình đổ đầy thì mình chăm sóc nó sẽ khó hơn. Do đó thì cái phần trong đây mình đổ đất là nó ở dưới cái miệng chậu. Nó cách khoảng như đây nè các bạn. Thì khi đó mình chăm sóc rất là dễ. Các bạn lưu ý đừng có để cho nước ở trong đây nó bị hụt. Vì mình trồng là không cần tưới. Do đó tất cả các chất trồng trong đây nó phụ thuộc hết vào cái lượng nước ở đây. Do đó mình phải chăm cho nó đầy đủ trong đây thì rễ nó sẽ phát triển tốt hơn. Vì lúc nào nó cũng sẽ dẫn nước từ ở dưới đây lên để cung cấp cho cái chậu cây mình. Trong trạng thái là lúc nào cũng có ẩm trong đây hết thì cây sẽ phát triển tốt. Các bạn nhìn nè, lúc nào cũng ẩm ướt hết đó. Do đó những cái chồi non ở đây ở gần sát gốc nè, các bạn xem nó đang mọc lên nhiều lắm. 2 chậu luôn, ở gần gần sát gốc là nó mọc lên. Đây nè các bạn.
cái hơi ẩm nó có đó, do đó nó mọc nhiều. Còn bên đây á, là nó đổi màu là tại vì khi nước nó hút á, nó tuần hoàn lên xuống, do đó nó sẽ hút từ cái sợi dây này nè xuống dưới phần này, do đó cái phần nước á, nó bị đổi màu. Còn cái phần này là mình mới thay để cho các bạn thấy cái phần rễ nó. Đây là cái phần rễ nó nằm ở dưới đây nè các bạn. Còn thật sự ra các bạn cũng không có cần phải thay nước trắng giống như mình như vậy đâu, mà các bạn chỉ việc là hết nước á, thì các bạn cứ chăm nữa thôi. Và khi mình trồng như thế này nó có một cái ưu điểm là nó sẽ tuần hoàn, nước nó sẽ hút từ cái trong chậu đây nè, nó xuống dưới đây, rồi dưới đây nó sẽ hút ngược lên trên đây. Do đó cái lượng phân mà mình bón cho cây á, nó sẽ được tiết kiệm ở mức tối đa nhất, vì nó tuần hoàn trong cái khuôn khổ của cái chậu này thôi. Và mình sẽ được cái là mình không có bị hao phân khi chăm sóc cây khi trồng trong nước như thế này. Và những cái chậu của mình trồng thì nó rất là xanh tươi và khỏe. Để mình mở chậu lên cho các bạn xem. Thì các bạn thấy cái đất trong chậu á, rễ cây rất là nhiều. Đây nè các bạn. Còn cái phần rễ á, mà nó theo cái đường này nó xuống nè. Các bạn thấy nó theo cái phần cổ chai nó đi xuống á, thì nó xuống tới cái phần dưới đây luôn. Đây nè. Thì nếu như khi các bạn trồng trong chậu mà trong đất tưới bình thường á, thì những cái rễ này khi nó chọt xuống cái lỗ chậu thì nó bị đụng cái phần đất ở dưới, nó gây nóng. Do đó cái cây trên đây nó không có được tươi. Còn khi mình trồng với cái cách không cần tưới như thế này thì cái phần rễ dưới đây lúc nào nó cũng ở trạng thái ẩm ướt á. Do đó nó dẫn cái dưỡng chất lên và nó cung cấp nước đầy đủ. Do đó cây trên đây lúc nào cũng khỏe mạnh hết á. Chậu bên đây cũng vậy luôn các bạn. Hai chậu đều giống nhau hết. Đây các bạn xem rễ nè. Nó mọc dài luôn. Rễ này là rễ chính luôn các bạn. Còn xung quanh miệng chậu rễ lên nhiều lắm, phát triển rất là khỏe luôn. Khi rảnh các bạn cũng nên sử dụng những cái bình nước suối để trồng những cái loại rau này. Mình sẽ được những cái loại rau an toàn cho gia đình nhà mình hơn. Và khi mình trồng như thế này thì các bạn đi đâu xa các bạn không có lo gì hết á. Vì nước lúc nào cũng ở dưới đây nó dẫn lên á. Do đó mình yên tâm lắm. Vậy là mình đã chia sẻ cho các bạn cách trồng rau quế trong chậu cây. Không cần tưới. Với một cách rất đơn giản. Chỉ bằng những cái bình nước suối mà khi các bạn bỏ đi cũng có thể tận dụng để mình trồng những cái loại cây cung cấp cho cái nguồn rau sạch cho gia đình nhà mình. Video mình cũng xin tạm dừng tại đây. Nếu các bạn thấy những gì mình chia sẻ mang đến nhiều trải nghiệm hữu ích cho các bạn nhớ like, chia sẻ và cũng đừng quên đăng ký kênh ủng hộ mình nha các bạn. Và mình sẽ làm nhiều chậu trồng rau với những cách khác nhau cho các bạn xem. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn những video tiếp theo.